Đẹp trai thì mới có nhiều người yêu. Dạ. Đổi đăng ký để mất vé đẹp trai. Không. Nhất quyết không. Ừ thì đổi. Không chắc thất nên ra hơi khúc rầm rầm này. Honey, honey, lên xe. Đổi làm chi rồi để đi mới có nhiều đứa yêu. Nhiều đứa yêu. Đánh yêu. Hai cháu có sao không? Nó vừa kêu hay đi. Ola, à Ola. Ôi, thằng Lộc nó đi chơi thì tên nặng mất rồi ơi. Mất đầu mồm cười tê tết rồi. Bác bình tĩnh, bác sĩ đang cố gắng hết sức nhưng các cháu đã không sao. Hai cháu đi xe có người yêu, lạng lách về là tai nạn. Con xin lỗi mẹ. Tôi đã bắt được người để gạt tai nạn. Hai đứa hút tắc thằng bắt thằng mi. Cháu có làm gì với cháu thì vượt đèn đỏ thôi mà. Cháu đừng nói thế, bác có dữ lắm. Xin lỗi bạn gái. Dạ, cháu xin lỗi bác và xin lỗi hai bạn. Con xin lỗi bạn đi. Mình xin lỗi bạn.